Xin chào các bạn. Có một quốc gia nằm ngay giữa Trung Đông, kẹp giữa những nền văn minh lâu đời, nhưng phần lớn lãnh thổ lại bị bỏ hoang, gần như không có bóng dáng người sinh sống. Đó chính là Jordan, đất nước sở hữu diện tích 89.342 km². Tính đến năm 2024, nơi đây có 11.390.000 người sinh sống. Như vậy mật độ dân số là khoảng 127 người trên 1 km². Điều đáng chú ý là hầu hết đều là cư trú ở phía Tây, trên một khu vực nhỏ hẹp tiếp giáp với Israel và Palestine. Do tiếp giáp với khu vực đầy bất ổn, nên Jordan phải tồn tại qua một lịch sử đầy biến động, nhưng rồi nước này đã vượt qua được khó khăn để duy trì hòa bình và ổn định trong thời gian dài. Tuy nhiên, địa lý còn đặt ra bài toán khó nhằn về phân bố dân cư và phát triển kinh tế. Dù đã có nhiều ý tưởng mới lạ được đưa ra, nhưng hiện vẫn chưa có một lời giải thỏa đáng nào. Vậy tại sao hầu hết Jordan bị bỏ hoang? Trong video ngày hôm nay, các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu về chủ đề này nhé. Địa lý khắc nghiệt và dòng sông thiêng liêng. Jordan là một quốc gia nằm ở ngã tư Trung Đông, bị kẹp giữa bởi Israel, Palestine, Syria, Iraq, Ả Rập Saudi và đường bờ biển dài 26 km ở phía nam. Khoảng 82% diện tích của nước này là sa mạc, với phần lớn nằm tại phía đông. Ở đây, địa hình chủ yếu là cao nguyên và cát, rất ít cây cối, lại hầu như không có sông ngòi. Nhiệt độ mùa hè thường xuyên vượt quá 40 độ C, còn mùa đông thì khô lạnh. Đặc biệt lượng mưa trung bình ở khu vực này chỉ khoảng 30 đến 50 mm mỗi năm, thấp đến mức khó có thể trồng trọt hay chăn nuôi quy mô lớn. Không có nguồn nước ổn định, không có đất màu mỡ và không có bóng râm. Tất cả những yếu tố đó khiến vùng phía đông Jordan trở thành một trong những khu vực khắc nghiệt và khó sống nhất ở Trung Đông. Đây chính là lý do mà chỉ có các bộ lạc Bedouin du mục di chuyển qua lại, chứ không thể hình thành những đô thị đông đúc. Hơn nữa, Jordan cũng không có nhiều ốc đảo tại sa mạc, chỉ có Ad-Rak là thực sự nổi bật. Nó sở hữu nguồn nước ngọt thường xuyên duy nhất trong khoảng 12.000 km² sa mạc, vì vậy mà con người đã hiện diện ở đây trong hàng nghìn năm lịch sử. Trong khi các loài chim di cư chọn vùng đất ngập nước làm điểm dừng chân, nhưng đến năm 1992, những dòng chảy tự nhiên đã cạn kiệt, buộc chúng phải chuyển sang nơi khác. Mọi chuyện càng tồi tệ hơn trong thời gian gần đây khi dân số tăng nhanh chóng do làn sóng tị nạn của người Syria. Vào năm 2024, Ad-Rak là nơi sinh sống của 22.000 người. Còn cách thị trấn không xa, có một trại tị nạn với tận 41.000 người. Họ phải sống khổ sở vì nhiệt độ rất nóng vào những tháng hè, tình trạng mất điện triền miên, còn giá lương thực cao. Ngược lại với phía đông hoang vắng thì khi dịch chuyển sang phía tây, bức tranh lại thay đổi hoàn toàn. Ở đây sở hữu sông Jordan, dòng chảy nổi tiếng với chiều dài 251 km, đi qua biển hồ Galilee rồi tới biển Chết. Trong đó biển hồ Galilee có diện tích 166 km² và thể tích 4 tỷ mét khối. Nó nằm ở độ sâu 209 m dưới mực nước biển và là hồ nước ngọt thấp nhất trên trái đất, đồng thời là hồ thấp thứ nhì trên trái đất. Còn biển Chết lớn hơn nhiều với diện tích 605 km² và thể tích 114 tỷ mét khối. Nó có độ mặn lên tới 34,2%, tức là mặn gấp 9,6 lần so với đại dương và không phù hợp cho động thực vật sinh sống. Bù lại thì biển Chết giúp con người có thể nổi chứ không bị chìm như những nơi khác. Ngoài ra nó còn có một điểm đặc biệt nữa là nằm ở độ sâu 440 m dưới mực nước biển và là hồ thấp nhất trên trái đất. Vì cung cấp nguồn nước ngọt quý giá cho một vùng đất khô hạn nên sông Jordan được đưa vào kinh thánh với tư cách dòng sông thiêng liêng. Các dải phù sa dọc theo sông tạo ra những vùng đất màu mỡ, có thể trồng trọt, chăn nuôi và nuôi sống các cộng đồng định cư lâu dài. Bản thân nguồn nước ở đây cũng trở thành nguyên nhân của nhiều cuộc xung đột và tranh chấp. Do nắm giữ lợi thế công nghệ và kinh tế nên Israel đã khai thác mạnh mẽ lượng nước ngọt của sông Jordan và biển hồ Galilee, khiến cho phía Jordan gặp nhiều khó khăn. Dù vậy, sau khi hai bên ký kết hiệp ước hòa bình vào năm 1994, thì Israel đã đồng ý cung cấp cho Jordan 50 triệu mét khối nước mỗi năm và trợ giúp sử dụng công nghệ khử muối. Hai bên cũng cam kết sẽ hỗ trợ nhau nếu như hạn hán xảy ra. Một đặc điểm địa hình nổi bật ở khu vực phía Tây là thung lũng sông Jordan chiếm khoảng 8% diện tích lãnh thổ. Đây cũng là một trong những vết nứt địa chất quan trọng nhất hành tinh khi nằm thấp hơn khu vực xung quanh tới 1.000 m tại những điểm dốc nhất. Điều này tạo nên một nghịch lý, mặc dù sông Jordan là một trong những dòng chảy nổi tiếng nhất thế giới, gắn liền với lịch sử và tôn giáo của cả khu vực,
nhưng trên thực tế, đa số người dân Jordan lại không sinh sống bám sát bờ sông. Cụ thể thì thung lũng Jordan là một vết nứt sâu thuộc hệ thống đứt gãy địa chất, nhiều nơi hẹp và dốc khiến đất bằng để xây dựng đô thị không nhiều. Ngay cả những cánh đồng màu mỡ ven sông cũng thường xuyên chịu cảnh ngập lụt theo mùa, nhất là trước khi có các công trình thủy lợi hiện đại. Điều đó biến vùng đất sát sông trở thành nơi khó định cư lâu dài. Trong khi khí hậu ở thung lũng lại nóng nực khắc nghiệt, với mùa hè có thể vượt quá 45 độ C. Yếu tố an ninh chính trị cũng đóng vai trò lớn, khi sông Jordan ngày nay là đường biên giới tự nhiên giữa Jordan và Israel-Palestine, biến nhiều khu vực ven sông thành vùng nhạy cảm quân sự, hạn chế dân cư phát triển. Ngoài ra, trước khi có các công trình thủy lợi hiện đại, thì vùng đất sát sông thường bị ngập lụt theo mùa và là môi trường dễ phát sinh dịch bệnh. Do đó, người xưa có xu hướng dựng làng mạc ở vị trí cao hơn cách xa sông, nhưng vẫn trong tầm khai thác nguồn nước. Kết quả, khu vực cao nguyên Jordan chiếm khoảng 10% diện tích đất nước mới là vùng đất đông dân nhất. Đây là cao nguyên đá vôi và ba gian, nằm song song với thung lũng sông Jordan. Nó có lượng mưa lớn từ 300 đến 500 mm mỗi năm, nên có thể phát triển nông nghiệp khô hạn như trồng lúa mì, lúa mạch và cây ô liu. Đồng thời, độ cao từ 700 đến 1.200 m so với mực nước biển cũng giúp khí hậu bớt khắc nghiệt hơn và mát mẻ hơn so với vùng sa mạc phía đông. Đây là lý do mà thủ đô Amman và các thành phố lớn khác đều nằm trên dãy cao nguyên phía Tây chứ không phải trong lòng sa mạc. Cụ thể hơn, lượng mưa ở vùng cao nguyên giảm dần từ Bắc đến Nam, do đó khu vực phía Tây Bắc là nơi đông dân nhất Jordan với hai thành phố lớn nhất cả nước là Amman và Raqqa nằm liền kề. Như vậy, nếu phía đông Jordan là vùng đất khô cằn với hoang mạc trải dài vô tận, thiếu nước, thiếu mưa và gần như không có tiềm năng nông nghiệp, thì phía Tây lại có mưa nhiều hơn, có đất phù sa, có dòng sông và có thung lũng trũng thấp tạo điều kiện khí hậu thuận lợi. Kết quả là gần như toàn bộ 11 triệu dân đều sống trong các thành phố ở phía Tây như Ibid, Amman, Raqqa và Aqaba, trong khi vùng phía đông rộng mênh mông chiếm tới 4/5 diện tích cả nước lại gần như trống trơn. Về mặt địa lý tự nhiên, Jordan giống như có hai thế giới, một bên là vùng chết khô cằn, một bên là vùng sống xanh tươi. Nhưng nhìn chung, Jordan vẫn là một quốc gia rất thiếu nước khi xếp hạng thứ 15 thế giới về khan hiếm nguồn nước. Mỗi người dân ở nước này chỉ sử dụng khoảng 96,6 mét khối nước mỗi năm, trong khi con số của thế giới là 567 mét khối nước mỗi năm. Lịch sử định cư lâu dài. Jordan ngày nay thường được biết đến như một đất nước nhỏ bé ở Trung Đông, nằm kẹp giữa những cường quốc khu vực. Nhưng ít ai biết rằng, vùng đất này đã chứng kiến lịch sử định cư liên tục suốt hàng chục nghìn năm, từ thời tiền sử cho đến các vương quốc hiện đại. Có thể nói, mỗi lớp đất đá ở đây đều ẩn chứa dấu vết của những nền văn minh. Nếu quay ngược về thời tiền sử, các khảo cổ học cho thấy vùng thung lũng Jordan đã có con người sinh sống từ 20.000 năm trước, trong thời kỳ đồ đá. Khí hậu khi đó ẩm ướt hơn ngày nay, với nhiều suối và thảo nguyên nên phù hợp cho săn bắn và hái lượm. Qua thời gian, con người bắt đầu hình thành lối sống định canh, chuyển sang trồng trọt và chăn nuôi. Một trong những phát hiện nổi tiếng nhất là tại Al Ghazan, nơi người ta tìm thấy những bức tượng thạch cao lớn có niên đại hơn 9.000 năm. Đây được xem là một trong những khu vực định cư nông nghiệp sớm nhất thế giới. Bước sang thời cổ đại, Jordan nằm trong khu vực là lưỡi liềm màu mỡ. Ở đây có các vương quốc Ammon, Moab và Edom vào thiên niên kỷ 1 trước công nguyên. Họ vừa buôn bán vừa thường xuyên xung đột với các vương quốc của người Do Thái như Israel và Juda. Các thế lực cạnh tranh nguồn nước từ thung lũng sông Jordan, nơi có mưa nhiều và đất đai màu mỡ hơn. Sau đó, vùng đất này rơi vào tay của hàng loạt đế quốc từ Assyria, Babylon đến Ba Tư và Hy Lạp, rồi vương quốc Nabatea được thành lập vào năm 169 trước công nguyên. Họ kiểm soát phần lớn các tuyến đường thương mại của khu vực và trở nên rất giàu có, khiến các nước láng giềng phải ghen tị. Trung tâm của vương quốc là kinh đô Petra, nơi người Nabatea khoét đá để xây dựng thành phố. Các vách núi che chắn ánh nắng trực tiếp nhiều giờ trong ngày, giúp giữ nhiệt độ dễ chịu hơn ngoài trời sa mạc, trong khi đá sa thạch dày hấp thụ nhiệt chậm, làm cho bên trong mát vào mùa hè và ấm vào mùa đông, giống như một lớp điều hòa tự nhiên. Không chỉ vậy, người Nabatea còn là bậc thầy trong việc quản lý nguồn nước ở sa mạc. Họ xây dựng hệ thống kênh dẫn và hồ chứa, giúp duy trì một trung tâm đô thị phồn thịnh ngay giữa nơi khắc nghiệt, với dân số ước tính khoảng 20.000 người. Chính nhờ khả năng thích nghi với môi trường khô hạn
mà Petra trở thành một trong những kỳ quan kiến trúc vĩ đại nhất thế giới cổ đại. Nhưng khi đế quốc La Mã sáp nhập vương quốc Nabatea, vai trò của Petra dần suy yếu và bị thay thế bởi Palmyra do đô thị này nằm gần hơn con đường tơ lụa trên bộ. Và trong thế kỷ thứ 4, thương mại đường biển phát triển khiến cho Petra ngày càng tàn lụi. Đến năm 363, một trận động đất đã phá hủy nhiều tòa nhà và làm tê liệt hệ thống quản lý nước. Nhưng phải tới tận thế kỷ thứ 7, thành phố Petra mới hoàn toàn biến mất trên bản đồ thế giới. Đây cũng là lúc người Ả Rập vươn lên mạnh mẽ và thành lập nên đế quốc Hồi giáo. Tại vùng đất phía đông sông Jordan, họ đã xây dựng nhiều lâu đài sa mạc, vừa là pháo đài quân sự, vừa là điền trang nông nghiệp. Quan trọng nhất trong số đó là thành Amman đóng vai trò như một trung tâm hành chính, đồng thời là một phần của tuyến đường hành hương từ thủ đô Damascus đến hai thánh địa Medina và Mecca. Nhưng Amman đã bị tàn phá nghiêm trọng bởi trận động đất năm 749 và suy giảm vai trò. Nó trở thành một thị trấn ở rìa sa mạc Syria, được bao quanh bởi các ngôi làng và những cánh đồng ngô, cũng như là nguồn cung cấp cừu, ngũ cốc và mật ong trong khu vực. Nó được miêu tả là bến cảng của sa mạc, nơi người Ả Rập Bedouin du mục sẽ trú ẩn mỗi khi thời tiết khắc nghiệt. Đến năm 1517, khu vực quanh sông Jordan rơi vào tay đế chế Ottoman. Trong suốt hàng trăm năm tiếp theo, vùng đất này bị xem như ngoại vi, ít được đầu tư phát triển. Dân cư chủ yếu sống rải rác ở cao nguyên Jordan, còn phần lớn lãnh thổ vẫn chỉ có các bộ lạc Bedouin du mục di chuyển. Có thể nói, giai đoạn Ottoman là thời kỳ mà Jordan ít được nhắc tới, với nhiều vùng đất bị bỏ hoang. Tuy nhiên, vào năm 1878, triều đình Ottoman đã đưa hàng trăm người Circassia tới định cư ở Amman và biến thị trấn này trở thành một thành phố sầm uất. Bước sang thế kỷ 20, cục diện thay đổi khi đế chế Ottoman sụp đổ vì Thế chiến thứ nhất. Lúc này, tiểu vương quốc Transjordan được thành lập vào năm 1921 do gia tộc Hashemite cai trị với tư cách là một xứ bảo hộ của đế quốc Anh. Đây là thời điểm mà các đô thị hiện đại hình thành nhanh chóng, đặc biệt là thủ đô Amman với dân số tăng gấp đôi từ 10.000 người năm 1930 lên 20.000 người năm 1940. Đến sau Thế chiến thứ hai, quốc gia này chính thức độc lập với tên gọi Vương quốc Hashemite Jordan. Nó sớm tham gia vào cuộc chiến tranh Ả Rập-Israel năm 1948 và giành được quyền kiểm soát bờ Tây. Do đó, dân số Jordan tăng vọt từ 400.000 người lên 1.300.000 người. Nhiều người Palestine không tiếp tục cư trú ở bờ Tây mà còn chuyển sang bờ Đông sinh sống. Như tại Amman, dân số từ 20.000 người vào năm 1940 đã tăng lên gấp 5 lần, tức 108.000 người năm 1952. Điều này đã thay đổi hoàn toàn bản đồ định cư. Các trại tị nạn biến thành khu dân cư và Jordan từ một đất nước thưa dân đã nhanh chóng trở thành nơi đông đúc hơn, đặc biệt ở các đô thị phía Tây. Đến năm 1967, chiến tranh 6 ngày bùng nổ với thất bại nặng nề dành cho phe Ả Rập. Kết quả là Israel kiểm soát dải Gaza và bờ Tây, trong khi 245.000 người Palestine chạy sang Jordan khiến cho dân số ngày càng đông đúc hơn. Tuy nhiên, điều này lại gây ra nhiều bất ổn. Tổ chức Giải phóng Palestine không chỉ đối đầu với Israel mà còn âm mưu lật đổ Hoàng gia Hashemite. Kết quả là sự kiện tháng 9 đen nổ ra với chiến thắng thuộc về Hoàng gia quân đội Jordan, còn toàn bộ 40.000 thành viên của Tổ chức Giải phóng Palestine bị trục xuất tới Liban. Kể từ đây, tình hình tại Jordan bắt đầu yên ổn, tuy nhiên các nước láng giềng thì không được may mắn như vậy. Thay vào đó, họ lâm vào xung đột và nội chiến, khiến cho hàng triệu người phải rời bỏ nhà cửa. Vào năm 2024, dân số của Vương quốc Jordan là 11.390.000 người, trong đó có 2.390.000 người tị nạn Palestine và 620.000 người tị nạn Syria. Từ đó đặt ra không ít thách thức cho chính phủ nước này. Hậu quả của tập trung dân số. Trong năm 2024, Jordan có GDP đạt 53,43 tỷ đô la Mỹ và con số bình quân là 4.691 đô la Mỹ, tương đối khiêm tốn khi so sánh với nhiều nước láng giềng trong khu vực. Đó là vì nước này không có nhiều dầu khí, chỉ sở hữu 1 triệu thùng dầu mỏ và 6 tỷ mét khối khí đốt, thuộc vào hàng thấp nhất trên thế giới. Kết quả là Jordan không có nguồn vốn lớn để phát triển sa mạc phía đông, cũng như thiếu đi động lực để khai thác vùng đất hoang vắng này. Ví dụ như Ả Rập Saudi đã trở nên giàu có nhờ khai thác tài nguyên vàng đen, tập trung tại mỏ dầu lớn nhất thế giới Gawa. Sau đó, Dammam, từ một thị trấn nhỏ nhanh chóng phát triển thành một đô thị thịnh vượng với dân số 1.387.000 người. Còn ở Jordan,
Ngành công nghiệp khai thác cũng đóng vai trò đáng kể, đặc biệt là kali và phốt phát, hai loại khoáng sản xuất khẩu chủ lực. Tuy nhiên, nguồn kali lại tập trung ở biển chết với trữ lượng 2 tỷ tấn chia sẻ giữa Israel và Jordan, gần với khu vực cư trú của phần lớn dân số. Còn các mỏ phốt phát với trữ lượng 3,7 tỷ tấn, đứng thứ 5 thế giới, lại rải rác quanh vùng cao nguyên nên không tạo động lực để phát triển sa mạc. Thay vì hình thành đô thị lớn, các khu vực này chủ yếu thu hút công nhân tạm thời, rồi họ quay về Amman hoặc những thành phố lớn sau khi kết thúc công việc. Điều đó khiến phân bố dân cư càng thêm mất cân bằng. Còn lĩnh vực nông nghiệp tập trung ở thung lũng Jordan, nơi có nguồn nước từ sông Jordan và các kênh dẫn thủy lợi. Đây là vựa rau quả của cả nước, đồng thời là nơi sinh sống của nhiều cộng đồng nông dân. Tuy nhiên, biến đổi khí hậu và khan hiếm nước đang làm cho ngành này suy yếu, kéo theo tình trạng di cư từ nông thôn ra thành thị. Người dân rời bỏ đồng ruộng để tìm việc trong ngành dịch vụ hoặc chính phủ, góp phần làm Amman ngày càng phình to. Còn nhìn rộng ra, điều này khiến nền kinh tế Jordan phụ thuộc nhiều vào dịch vụ, du lịch, chuyển tiền kiều hối và viện trợ quốc tế. Theo đó, trong năm 2024, có 700.000 người Jordan làm việc tại nước ngoài và gửi về khoản kiều hối trị giá đến 8,8% GDP, trong khi viện trợ từ Mỹ lên tới 1,7 tỷ đô la Mỹ, tức 3,2% GDP. Một trụ cột quan trọng khác của nền kinh tế Jordan là du lịch di sản và tôn giáo, với 6.108.000 du khách trong năm 2024. Những địa điểm nổi tiếng như Biển Chết, Petra hay Zerat nằm ở khu vực thung lũng và cao nguyên, vốn đã đông dân cư. Trong khi thung lũng mặt trăng Wadi Rum cũng chỉ tạo điều kiện để phát triển một ngôi làng với 2.000 người và bản thân địa điểm này nằm không quá xa vùng cao nguyên. Chỉ có các lâu đài sa mạc mới nằm sâu hẳn trong khu vực nội địa phía đông, nhưng chúng lại không quá hấp dẫn du khách. Nhìn chung, do nguồn lực hạn chế nên chính phủ Jordan phải tập trung phát triển Amman và một vài thành phố lớn, thay vì trải rộng dân cư ra toàn bộ lãnh thổ. Kết quả là 92% dân số Jordan ngày nay sống ở đô thị, tập trung ở phía tây đất nước, nơi vừa gần nguồn nước vừa có nhiều cơ hội việc làm. Trong khi Amman, Ibid và Raqqa là nơi tập trung công nghiệp nhẹ, thương mại và dịch vụ, thì Aqaba, thành phố cảng duy nhất trên Biển Đỏ, trở thành trung tâm thương mại quốc tế, thu hút cả dân nhập cư và lao động từ khắp nơi trong nước. Còn vùng sa mạc phía đông gần như không có ngành kinh tế phát triển, nên dân cư thưa thớt, chỉ có các cộng đồng Bedouin nhỏ lẻ. Việc tập trung dân cư tuy giúp các đô thị lớn phát triển nhưng lại gây ra nhiều hệ lụy. Do mật độ dân số cao nên thường xuyên xảy ra tình trạng thiếu việc làm, đặc biệt là khi thế giới xảy ra biến động, như khủng hoảng tài chính hay đại dịch Covid-19, thì ngành du lịch gần như điêu đứng, trong khi nguồn kiều hối cũng bị giảm đáng kể. Dù nền kinh tế Jordan đã phục hồi, nhưng tỷ lệ thất nghiệp vẫn ở mức cao, lên tới 21,5% vào cuối quý 3 năm 2024. Một vấn đề khác là khoảng cách giàu nghèo. Như tại thủ đô Amman, ta có thể thấy rõ sự phân hóa. Một bên là tầng lớp trung lưu và giàu có sống trong những khu phố hiện đại, một bên là các khu ổ chuột của người tị nạn Palestine và Syria. Sự chênh lệch ấy trở thành hố sâu xã hội. Chỉ cần khủng hoảng kinh tế hoặc tăng giá lương thực thì những cuộc biểu tình có thể bùng nổ ngay tại thủ đô. Trong khi tại vùng sa mạc phía đông, nơi chiếm tới 4/5 diện tích đất nước lại bị bỏ hoang, chính phủ từng cố gắng đưa dân cư đến đó bằng cách phát triển nông nghiệp sa mạc hoặc khai thác năng lượng mặt trời, nhưng do thiếu nước, thiếu hạ tầng và thiếu cơ hội việc làm nên các dự án này không giữ chân được người dân. Kết quả là sự tập trung dân cư ngày càng dồn về phía Tây, khiến Jordan giống như một quốc gia sống chan chúc trên một mảnh đất nhỏ. Quốc gia này cũng phải chịu tác động từ khủng hoảng kinh tế khu vực. Khi chiến tranh Syria nổ ra, đường thương mại qua phía Bắc bị cắt đứt, làm giá cả tăng cao. Tại Amman và Raqqa, nơi tập trung đông dân, thì tình trạng thất nghiệp và lạm phát ngay lập tức đã gây ra biểu tình. Đây là minh chứng rõ ràng cho thấy sự tập trung dân số biến mỗi cú sốc kinh tế thành một quả bom xã hội trực chờ nổ tung. Không chỉ vậy, Jordan còn phải cân bằng giữa các nhóm dân cư khác nhau. Người Bedouin bản địa chiếm 35% dân số, thường sống ở các vùng ít dân cư như ngoại ô, nông thôn và sa mạc, rất trung thành với hoàng gia Hashemite. Trong khi người Palestine cũng chiếm khoảng 35% dân số, lại tập trung ở đô thị, có khi mang tâm lý bất mãn vì cảm thấy bị đối xử kém hơn. Họ thường xuyên tổ chức biểu tình để phản đối Israel và Mỹ, những đồng minh quan trọng của hoàng gia. Sự phân bố này tạo ra căng thẳng âm ỉ và đôi khi bùng phát thành khủng hoảng chính trị. Một yếu tố nữa là an ninh quốc gia, vì dân cư tập trung ở phía Tây
gần biên giới Israel và Palestine, nên Jordan luôn lo ngại rằng nếu xung đột khu vực nổ ra thì phần lớn dân số sẽ bị ảnh hưởng ngay lập tức. Điều này buộc chính quyền phải duy trì một lực lượng an ninh hùng hậu quanh Amman và thung lũng Jordan, từ đó càng cho thấy mức độ rủi ro mà sự tập trung dân số mang lại. Những dự án thay đổi địa lý. Dù địa lý có khắc nghiệt như thế nào, con người vẫn tìm cách để sinh tồn, và chính phủ Jordan cũng đã thực hiện nhiều dự án để thay đổi hoàn cảnh. Vào năm 1959, kênh đào King Abdullah được xây dựng để dẫn nước từ sông Yarmouk, phụ lưu lớn nhất của sông Jordan. Nó có chiều dài 110 km, với công suất thiết kế là 20 m khối trên giây tại lối vào phía Bắc và 2,3 m khối trên giây ở đầu phía Nam. Kênh đào này cung cấp 90 triệu mét khối nước mỗi năm cho tỉnh Amman. Nó đã giúp khu vực cao nguyên có thêm nguồn nước để tưới tiêu và sinh hoạt, giúp phát triển nông nghiệp và phục vụ dân số ngày càng lớn. Tuy nhiên, đã có nhiều người sử dụng trái công trình này. Vào ngày 2 tháng 6 năm 2025, Cơ quan Quản lý Thung lũng Jordan với sự hỗ trợ của Bộ Nước và Thủy lợi cùng lực lượng an ninh đã phát hiện và xử lý 873 vụ vi phạm liên quan đến kênh đào vua Abdullah, chủ yếu là hút nước trái phép để tưới tiêu và lấp hồ bơi. Hoạt động thực thi pháp luật này đã thu hồi thành công khoảng 226.107 mét khối nước, nâng hiệu suất kênh đào từ 82% lên 87%, đồng thời dẫn đến việc tịch thu máy bơm, chuyển 7 vụ kiện ra tòa và triệu tập nhiều người vi phạm. Hiện nay, những nỗ lực ấy vẫn đang được tiếp tục với luật pháp nghiêm ngặt hơn nhằm bảo vệ các nguồn tài nguyên nước quan trọng của Jordan. Tiếp theo là các dự án nông nghiệp ở phía Đông và Nam. Chính phủ đã khuyến khích mô hình trồng trọt trong nhà kính, kết hợp tưới nhỏ giọt, một công nghệ mà Israel cũng áp dụng rất hiệu quả. Một số vùng ở sa mạc Atrak và Wadi Rum đã thử nghiệm trồng rau, hoa, thậm chí cả cây ô liu và trà là. Tuy diện tích chưa lớn, nhưng các dự án này đã cho thấy tiềm năng. Nếu có công nghệ và nguồn nước, sa mạc Jordan hoàn toàn có thể xanh hóa. Ngoài ra, còn có một số dự án hợp tác với quốc tế nhằm nghiên cứu cách trồng cây chịu hạn như jojoba hay agave đều có nguồn gốc từ châu Mỹ. Một phương án khác là sử dụng công nghệ nhà kính khử muối bằng năng lượng mặt trời. Bên cạnh nông nghiệp, Jordan còn chú trọng đến năng lượng tái tạo trong sa mạc. Các dự án điện mặt trời và điện gió đã được triển khai rộng rãi ở miền Nam, đặc biệt quanh khu vực sa mạc ở tỉnh Tafila và tỉnh Ma'an. Nhờ lợi thế khí hậu khô và nắng nhiều nên Jordan trở thành một trong những nước Trung Đông đi đầu về năng lượng tái tạo, giúp giảm bớt sự phụ thuộc vào nhập khẩu dầu khí. Đây cũng là một dạng cải tạo sa mạc, biến nơi khắc nghiệt thành nguồn lợi kinh tế bền vững. Mục tiêu đến năm 2030 là ít nhất 50% năng lượng đến từ nguồn tái tạo. Nếu thành công, sa mạc Jordan sẽ không chỉ nuôi sống dân cư mà còn trở thành nhà máy điện tự nhiên, thậm chí có thể xuất khẩu điện cho khu vực. Nhưng bên cạnh đó, Jordan còn từng mơ về những công trình vĩ đại hơn. Một ví dụ tiêu biểu là dự án vận chuyển nước Biển Đỏ, Biển Chết, hay còn gọi là kênh đào hai biển. Ý tưởng ban đầu là dẫn nước từ Biển Đỏ vào Biển Chết, vốn đang co lại nhanh chóng, đồng thời tận dụng sự chênh lệch độ cao để phát điện và xây dựng các nhà máy khử mặn cung cấp nước ngọt cho sa mạc. Đây được xem là một trong những dự án chiến lược lớn nhất lịch sử Jordan. Tuy nhiên, do chi phí lên tới 10 tỷ đô la Mỹ cùng sự bất đồng chính trị với Israel và Palestine, cộng thêm lo ngại về tác động môi trường, nên dự án này nhiều lần bị trì hoãn và cuối cùng gần như bị hủy bỏ vào cuối năm 2021. Nhận thấy sự bế tắc đó, Jordan đã chuyển hướng sang một ý tưởng thực tế hơn, đó là dự án khử muối và vận chuyển nước Aqaba Amman. Thay vì xây kênh nối hai biển, họ sẽ tập trung khử mặn nước biển ngay tại Aqaba, sau đó bơm qua đường ống dài gần 300 km xuyên qua sa mạc để cấp nước cho Amman. Ước tính nó sẽ cung cấp 300 triệu mét khối nước sạch mỗi năm cho khu vực thủ đô. Đây chính là ví dụ điển hình cho việc dẫn nước biển vào sa mạc để biến nó thành nguồn nước ngọt. Với một đất nước khan hiếm tài nguyên nước bậc nhất thế giới, dự án này được coi là ưu tiên an ninh nước số 1 và dự kiến sẽ vận hành trong thập niên 2030. Trên đây là những lý do tại sao hầu hết Jordan bị bỏ hoang. Nếu muốn chúng mình làm về đề tài nào, các bạn hãy để lại bình luận bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.